Chào mừng các bạn đã đến với diễn đàn ôn luyện toán.vn. Trong clip lần này tôi sẽ trình bày cho các bạn một kỹ thuật để đưa hàm số đa thức có hệ số nguyên về dạng chính tắc. Dạng chính tắc là cái dạng mà tôi đã chỉ ra trên màn hình ở đây. Dạng chính tắc. Thế thì để hiểu nội dung của vấn đề này thì chúng ta cùng tìm hiểu cái ví dụ mở đầu sau đây. Đưa về dạng chính tắc cái đa thức như thế này. Thế thì nhìn vô cái biểu thức cái đa thức như thế này á, thì để đưa về dạng chính tắc thì các bạn phải nhân phân phối, rồi khai triển bình phương, rồi nhân phân phối, rồi đổi dấu, thu gọn ha. Thế thì ở đây chúng ta cũng có thể làm bằng máy tính như thế này. Chúng ta có thể trình bày như thế này. Tôi sẽ trình bày nó trên mẫu trên 570F+. Dĩ nhiên cái thuật toán này các bạn có thể trình bày bất kỳ cái máy tính 570 nào, không nhất thiết phải E+. Ở đây tôi sẽ trình bày mẫu trên máy này, và để tiện quan sát các bạn có thể theo dõi cái màn dưới đây, nó sẽ ghi lại các phím bấm của tôi nếu như các bạn theo không kịp. Đầu tiên các bạn phải khởi động lại máy tính bằng cách xóa hết các phím nhớ. Sau đó chúng ta nhập y chang cái biểu thức mà mình cần đưa về dạng chính tắc. Ở đây các bạn có thể dùng phím alpha x để gõ được cái ký hiệu x, hoặc là các bạn có thể bấm nhanh bằng nút RCLX thì bạn sẽ có được chữ x. Dĩ nhiên RCLX chỉ dùng được khi mình gõ cái ký tự x, không phải là cái ký tự đầu tiên. Mình nhập vô thôi, mình nhớ nhập cho chính xác thôi. Sau khi nhập xong thì mình thấy rằng bằng kiến thức toán học thông thường thì mình thấy F0 nó chính là hệ số tự do. Như vậy ở đây chúng ta tính giá trị của biểu thức đó tại điểm 0 bằng cách là chúng ta nhấn cái nút con này, sau đó nhập x bằng 0. Chúng ta được ra kết quả là -29. Như vậy -29 như đã nói nó chính là hệ số tự do. Tiếp theo chúng ta thấy rằng đạo hàm cấp 1 tại điểm số 0 thì theo lý thuyết toán học nó cũng chính là hệ số đứng trước biến x. Như vậy mình sẽ tính ra cái số này. Máy tính có thể tính được đạo hàm cấp 1 tại điểm số 0. Chúng ta sẽ có cho cái biểu thức chúng ta một cái cặp dấu ngoặc để gom nó về một cái biểu thức. Sau đó chúng ta dùng lệnh chèn rồi nhập cái toán tử tính đạo hàm cấp 1 tại điểm tại điểm đó là điểm số 0, và mấy bạn nhập vô số 0 bằng, về kết quả là 21, nghĩa là hệ số đứng trước biến x là 21 nha. Thế thì ở đây một cách tương tự thì bạn có thể thấy là nếu như máy tính tính được đạo hàm cấp 2 tại điểm 0 thì bạn sẽ tính được hệ số đứng trước x lũy thừa 2. Nếu tính được đạo hàm cấp 3 tại điểm 0 thì bạn sẽ tính được hệ số đứng trước x lũy thừa 3. Tuy nhiên máy tính của mình thì không có mấy nút đó, cho nên là mình không có tính trực tiếp vậy được, mà mình sẽ dùng một cái thủ thuật như sau. Các bạn đẩy phím mũi tên lên để ra lại cái biểu thức ban nãy mình đã nhập, thì thay vì phải nhập lại thì mình làm giá nhanh, rồi mình tính cái giá trị F100, F1000 và F10000 nếu cần thiết. Thì ở đây tôi thấy cái giá trị này cũng đủ dùng rồi, để tôi nhập vô. Thế thì tại sao nó đủ dùng thì từ từ quan sát các ví dụ thì bạn sẽ hiểu hơn. Thế thì có được cái số này rồi, tôi bắt đầu phân tích ra thành từng cụm có 2 chữ số, bởi vì 100 nó có 2 chữ số 0. Phân tích ra từng cụm có 2 chữ số. Dĩ nhiên số 3 là số 03 ha. Như vậy ở đây máy gợi ý cho đến chúng ta số 71 ứng với hệ số tự do, số 20 ứng với hệ số trước x, 95 ứng với hệ số trước x bình phương, số 3 ứng với hệ số trước x lũy thừa 3. Dĩ nhiên nó còn có thể điều chỉnh gì nữa mà chúng ta cần nghiên cứu ha. Ở đây tôi sẽ giải thích 71 tại sao mình điền đây là -29, tại vì nó là số lớn hơn 50, có nghĩa là số chính giữa của những số có 2 chữ số. 50 lớn hơn thì nó là số lớn. Thế thì số lớn thì chúng ta sẽ lấy phần bù, lấy phần bù bằng cách là lấy 71 này chúng ta trừ 100 thì kết quả là -29. Như vậy nó khớp với lại cái số hệ số tự do mà chúng ta đã tính chính xác được. Ở đây do chúng ta lấy phần bù cho nên là chúng ta sẽ có một cái phím nhớ
một cái dữ liệu nhớ vào cái cụm tiếp theo. Thế thì ở đây là số dương, nguyên cái số này là số dương, cho nên nếu có nhớ thì cái cụm tiếp theo sẽ được cộng thêm một đơn vị. Còn nếu như số này là số âm thì nếu có nhớ thì cái cụm tiếp theo phải trừ đi một đơn vị. Trừ đi một đơn vị ha. Như vậy ở đây là số dương cho nên chúng ta sẽ cộng thêm một đơn vị. 20 cộng 1 là 21. Tại sao chúng ta lấy 20 mà chúng ta không lấy phần bù giống nãy? Tại vì 20 là số nhỏ hơn 50 nha. Rồi tiếp tục hệ số đứng trước x bình phương, như máy gợi ý chúng ta là 95. Như vậy số 95 này bạn thấy nó là số lớn thì bạn phải lấy phần bù, lấy 95 trừ cho 100 thì ra được trừ 5. Vì trước cái cụm trước đó là không có nhớ cho nên là mình vẫn nhập số trừ 5 chứ không có thêm bớt gì nữa. Rồi hệ số đứng trước x ly thừa 3, máy gợi ý chúng ta là số 3 nhỏ. Số 3 là số nhỏ cho nên là mình có thể nhập số 3 vô, nhưng mà trước nó là cụm có nhớ cho nên 3 cộng 1 là 4. Vậy thì đa thức của chúng ta đã được phân tích về dạng chính tắc là 4x lũy thừa 3 trừ 5x bình phương cộng 21x trừ 29. Nếu như bạn còn lo ngại về số này nó không đúng thì bạn có thể thử lại bằng máy tính bằng cách là chúng ta sẽ cho một cái giá trị tùy ý của fx, rồi chúng ta lấy hai cái biểu thức này chúng ta trừ với nhau. Nếu nó là đồng nhất thức thì kết quả bằng 0. Và để cho cái phép tính nó được tổng quát thì chúng ta sẽ chọn x nó là một con số nó lẻ, chẳng hạn như pi. Như vậy ở đây tôi sẽ dùng phím con để tính giá trị tại pi, và tôi trừ cho cái biểu thức này ở dạng chính tắc, trừ cho chúng ta sẽ nhập y chang cái biểu thức đó lại 4x lũy thừa 3, bởi vì ở đây lúc này x đã là pi, trừ cho 5x bình phương cộng 21x trừ 29, đúng không ạ? Bằng chắc chắn sẽ là 0. Như vậy chúng ta đã đúng rồi ha. Đó là cái cách để chúng ta làm. Dĩ nhiên mấy bạn làm quen rồi, mấy bạn có thể bấm rất nhanh và thậm chí mấy bạn có thể bỏ qua những cái thao tác như F0, F0 cũng được. Dĩ nhiên tại sao phải nhất thiết phải tính F0, F0 thì những cái ví dụ tiếp theo tôi sẽ giải thích kỹ hơn. Chúng ta sẽ bàn một chút về thuật làm. Chúng ta bàn một chút về thuật làm.